Mày Du xin đọc một hai bài thơ đi. Một bài là Chiều nhóm lửa câu thề. Du chọn vô tình nhé. Bài hai bài thơ tôi chọn là bài trong cái tập Yến tròn năm 2003 của 2023 của Du. Du tạm đặt tên là Lãng Tử Đời Trăng. Vì ngày xưa bạn bè hay gọi Du là Lãng Tử Đời Đời Trăng. Thì Du đặt cái cuốn cuốn này tên là Lãng Tử Đời Trăng. Bài thứ nhất là bài Chiều nhóm lửa câu thề. Du chọn tình cờ nhé. Mùa thu buồn gieo lành xuống hồn tôi, một chút huế cho tình yêu ấm lại. Đời bể khổ xuôi thăng trầm nhau mãi, đò đông ba cách biển đã xa rồi. Lạc muôn chiều những nẻo nhớ xa xôi, mắt đã chạm được chân trời tím Huế. Đời rộng quá vòng tay ôm sao xuể, thôi ta về với phố Bao Vinh. Bức tranh em nặng nghĩa nặng tình, hoa sen nở trắng đêm ròng thao thức. Gió bối rối thối hoài trong lồng ngực, tiếng chuông chùa thiên mụ vọng năm canh. Lời em trao duyên biết mấy ngọt lành, dòng xứ Huế ấm chi mà ấm lạ. Chiều nhóm lửa thắp câu thề vàng đá, nước dòng hương nhuộm tím cả trời xanh. Mùa thu buồn chợt nâng cánh thiên thanh, đêm trời giấc chợt quỳnh hương thơm dậy. Em xa đấy nhưng mà gần đến vậy, tím hoàng hôn sẽ dẫn lối ta về. Tình cờ Du chọn được cái bài này là lại viết về Huế. Tôi đã đọc bài thứ hai là Du kiếm luôn được cái bài về Huế đi. À, bài Rưng rưng mùa tím Huế. Rưng rưng mùa tím Huế, níu thương nhớ giữa đôi bờ, níu thương nhớ giữa đôi bờ mộng thực. Huế và em nhuộm tím nhất hồn anh, đời thực dã nghẹt đau trong lồng ngực. Khúc xưa buồn ướt đẫm những mùa xanh, ai hát đấy chiều nôn nao sóng nhớ. Trái tình ai chín ở tận nơi nào, chiều đồng vọng tiếng những bờ sông lỡ. Duyên chạy lòng tím Huế tím nôn nao, em vẫn trẻ như mùa xuân ở lại. Suy anh say bạc trắng cả lau ngàn, cơn gió thổi miên miên triền cỏ dại. Một chữ tâm nao niết mấy cung đàn. Hoa sen nở muộn màng tình lự thứ, nước dòng hương thơm cỏ núi chiều xa. Đời đồng vọng âm thanh lời huyền sử, ta vì em sống cũng vì ta. Năm tháng cũ thả trôi về biển rộng, Huế bay trừ, Huế tím đến rưng rưng. Đừng nói nữa người ơi còn chút mộng, nẻo cơ hàn ta cột lấy người dưng. Cái khổ cuối phải đọc thế này mới đúng này. Năm tháng cũ thả trôi về biển rộng, Huế bay trừ, Huế tím đến rưng rưng. Đừng nói nữa người ơi còn chút mộng, nẻo cơ hàn ta cột lấy người dưng. Cuối bài thơ thì Du có để mấy câu, để hai câu thế này. Gió trăng gọi mãi tên mình, đường xa nhân ngãi vô tình được chăng. Đây bài thứ hai về Huế. Như toàn thêm một bài nữa để đọc cho vui, bài về Huế nữa. Bài, Du xin đọc thêm bài về Huế nữa. Mở đầu thì Du có viết đọc một cái bài thơ về Huế rồi. Lời em trao duyên biết mấy ngọt lành, giọng xứ Huế ấm chi mà ấm lạ. Chiều nhóm lửa thắp câu thề vàng đá, nước dòng hương nhuộm tím cả trời xanh. Mùa thu buồn chợt nâng cánh thiên thanh,
đêm trở gió, đêm trở giấc. Chợt quỳnh hương thơm dậy, trở giấc nhưng mà trời gió nhé. Đêm trở giấc, chợt quỳnh hương thơm dậy, em xa đấy nhưng mà gần đến vậy, thím hoàng hôn sẽ giật lối ta về. Đương mùa thu đọc chúng bài thơ mùa thu, thì Du xin đọc tiếp một bài về Huế nữa là bài Trao nghiêng chiều tím Huế. Bài này là có 5 khổ thơ, Du ơi đàn là một trang 5 khổ thơ. Trao nghiêng chiều tím Huế. Em tím Huế đến tận cùng thương nhớ. Mới đầu, câu mở đầu. Em tím Huế đến tận cùng thương nhớ, hèn chi tôi say đến tận bây trừ. Đời là nghĩa làm sao không duyên nợ, nước sông Hương xanh biếc cả tình thư. Tôi hành khất những bài thơ vụng dại, lạc vào em mãi vẫn chưa rồi. Phu văn lâu của tình ai ở lại, miên man chiều con nước chẳng ngừng trôi. Hoa quỳnh nở chạnh lòng đêm bối rối, tiếng đỗ quyên nao niết gọi về nhau. Vẫn hằng biết sông sâu con cá lội, mà bâng khuâng biết mấy chuyện trầu cau. Vi vút gió ngự bình thơm hương cỏ, ngã ba lòng bảng lạc nắng chiều xa. Ở Huế nó có một cái ngã ba là cả ngã ba bảng lạc, nên Du biết là vi vút gió ngự bình hương thơm hương cỏ, ngã ba lòng bạn lạc nắng chiều xa. Đời là rồng ngọn đèn trăng soi tỏ, em dịu dàng nhuộm tím cả hồn ta. Cái câu này Du rất thích. Đời là rồng, cuộc đời rồng lớn lắm, ngọn đèn trăng soi tỏ, những cái ngọn đèn trăng nó soi rõ hết, nó trên cao lồng lồng vậy mà nó soi rõ hết, không ai dối giả với vầng trăng được đâu. Đời là rồng ngọn đèn trăng soi tỏ, nhưng mà trăng nó vốn nó dịu dàng, nó vị tha lắm, nó tha thứ hết, chứ không ai giấu được vòng trăng đâu. Vi vút gió ngự bình thơm hương cỏ, ngã ba lòng bạn lạc nắng chiều xa. Đời là rồng ngọn đèn trăng soi tỏ, em dịu dàng nhuộm tím cả hồn ta. Bởi vì vậy mà chúng ta phải sống như là em gái Huế vậy, phải dịu dàng và dịu hết, và hết sức dịu dàng. Du nói là cái dịu dàng của màu tím Huế. Em tím Huế đến tận cùng thương nhớ, hèn chi tôi say đến tận bây trừ. Vi vút gió ngự bình thơm hương cỏ, ngã ba lòng bạc lạc nắng chiều xa. Đời là rồng ngọn đèn trăng soi tỏ, em dịu dàng nhuộm tím cả hồn ta. Sen nở trắng hồ tình tâm mấy đồ, nếu trần gian muối mặn gừng cay. Từ bạc tóc biết phận đời duyên số, Huế trao nghiêng một chút gió mà say. Sen nở trắng hồ tình tâm mấy đồ. Hồ tình tâm là một cái hồ rất đẹp ở Huế, nơi mà ngày xưa nhà vua đó hay đến câu cá. Và dưới hồ thì rất nhiều hoa sen, mà đặc biệt là sen trắng ở đây đẹp lắm. Sen nở trắng hồ tình tâm mấy đồ, nẻo trần gian muối mặn gừng cay. Từ bạc tóc biết phận đời duyên số, Huế trao nghiêng một chút gió mà say. Bài thơ tên là Trao nghiêng chiều tím Huế là vì như vậy. Đấy, thì hôm nay Du xin đọc 3 bài thơ trong cái tập mới Du mới tuyển chọn xong là Lãng tử đời trăng.